Đây là tượng Phật Bà Quan Âm ở phía bên hông chùa Linh Sơn Vinh Sơ, và chung quanh có những tượng La Hán. Đây là bên ngoài chùa. Có tượng Phật. Đây là trước mặt tiền của chùa. Trên chùa cũng có tượng Phật. Đây là bảng tên hiệu chùa Linh Sơn.